Bộ ạt to dành riêng cho các sneakerhead, passport, working boy. Xong mấy em này mặc quần áo y chang nhau nha. Đúng kiểu trang phục workwear của công nhân ý. Em thứ tư là một bé gái tinh nghịch có tên Really. Đầu em đội mũ beanie, tóc dài tết bím, tay cầm mũi khoan, lại còn đeo kính bảo hộ nữa chứ. Trông vừa điệu vừa nghịch yêu cực. Ở bên hông còn đeo một cái túi fanny bag đậm chất đường phố chưa? Từ nãy đến giờ các bạn có để ý trên tay các nhân vật đều có chữ X làm dấu không? Mình nghĩ đây là một cái signature của tác giả, kiểu như là để đánh dấu nhân vật ý. À ha, Semo đây rồi, anh em song sinh với Rolly. Mình gọi là anh em song sinh vì hai bé này có phụ kiện giống nhau ấy, là hai tấm ván trong suốt. Nhưng mà cái thế của Semo là trèo lên nha, còn Rolly thì trông lười lắm, chỉ đu lên thôi. Nhưng mà chỗ này mình thắc mắc đó là tại sao lại làm hai mô hình với cái thế và phụ kiện giống nhau ta?